chào tất cả các bạn chị quay lại với Nắng cho Tây Nguyên TV nhé. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì hôm nay lại tiếp tục em ra vườn và chăm sóc cho các dàn viên điện tử sầu riêng đông con nhé. Thì cái dàn sới hôm nay thì người ta cũng đưa về và rận hôm nay thì không ai thuê, thì em lại tiếp tục lấy cái máy này ra để bung sới đất cho những cái sầu riêng này. Đấy, những cái sầu riêng sau khi đã được cắt cành tạo tán thì bây giờ nó đã tán nó đã xum xê lại rồi các anh chị. Đấy, những tập phim trước thì em cũng đã chia sẻ với các anh chị cùng quan sát thì nó đã phủ thêm những cái lá to non, nó to ra và nó nhìn nó kín lại cái tán bớt, là nhìn nó đấy hết, nhưng mà nó vẫn có cái hiện tượng là thấy cái màu lá của các anh chị quan sát không? Thấy cái màu lá ở trong này thì nó không thấy được rõ như ở ngoài thì nó vàng hơn một xí, là một phần là do cả những cái lá non này, mà sao nó lại thấy nó có hơi hiện tượng hơi vàng vàng, chúng là thiếu dinh dưỡng này các anh chị. Đó, đọt thì một số này vẫn đang tiếp tục đi đọt tiếp này. Và đây là những lá này gần lụa này. Đây, không biết là hiện tượng là sau thu hoạch thì nó có cái hiện tượng là vàng như thế này, hay là do bị rong rêu này. Một số này là nó bị xanh xanh màu khác các bạn chị thấy không? Với trong gốc này, đây, các bạn chị quan sát trong gốc từ dưới lên trên này, nhìn giống một cái màu rêu nhá, một cái màu rêu bám nhá. Đây, cái gốc thì thấy nó nhăn to hơn một xí. Đây do này đây chưa rửa vườn được các bạn chị. Những cái chỗ mà mình cắt cái củ nó ra lú những cái chồi tăm của nó, đó là những cái chồi lá nhé. Sau này là những cái chỗ đó là cũng là phát triển những cái chồi bông luôn. Đây, cái chỗ cắt đây bây giờ thì nó cũng đã khô này. Bây giờ em sẽ tiến hành bung xới đất cho nó, xong bắt đầu là sẽ tiến hành rửa vườn nhé. Tại vì cái thời điểm rửa vườn thì mình rửa sau này cũng được, nó không nhất thiết lắm là phải ăn xong là rửa liền đâu. Những cái câu tắc mình chuẩn bị cho nó tơi xốp để nó hấp thụ dinh dưỡng cho nó để quan trọng nhất, và mình kiếm thêm được cái cơi lá đọt nào nữa thì do mình cắt cành bớt lá rồi nên là kiếm được cái cơi nào thêm thì càng tốt cái đó. Còn sau này một cái cơi chính của nó thì không nói rồi này. Đó, những cái này ra là mình sẽ kiếm thêm được một số cơi đọt mới nhá. Mình cắt đi nó tức các bạn chị thì nó sẽ ra cơi đọt mới. Đấy, cái đó cũng cắt xong là nó nhìn nó thông thoáng quá chị thấy không? Đấy, trời thì hôm nay nó tùm nên là nó lấy cái ánh sáng nó hơi kém một xí. Đó, như cây kia bây giờ nhìn các bác chị nhìn không đã rậm rạp hơn nhiều rồi. Đấy, bây giờ thì sẽ bước vào quá trình bung sới cho nó, thì cũng review qua cho các bác chị cùng quan sát nhé. Đấy, cái dây này nó chạy bằng cái tăng đơ các bác chị. Tăng đơ là tăng lên thì nó dây nó căng, nó đỡ bị bào mòn cái này. Nhưng mà cái dòng mà chạy bằng cái buli và tăng đơ kiểu này nó nhăn mòn dây các bác chị. Cái dây này dây răng mà nó còn cũng đã nhăn mòn rồi, mà dây bình thường nó nhăn mòn, nó nóng, nó chạy một hồi nó nóng lên nó làm hư mềm dây mình ra. Đấy, còn cái dàn sới của nó này nhé. Lốp hàng ấy về thì bây giờ nó nứt hết, nhưng mà vẫn cứ đang dùng tốt. Mình bung bình thường thì cứ dùng tốt các chị. Còn cái cần của nó này, đấy, nó còn có hai số tiến, một số chậm và một số nhanh và một số lùi. Còn đây là cái cần gạt, nên là khi bung nhanh bung chậm này các chị. Đấy, đây là cái nấc, đây là nấc tắt khi mình nổ xong mình tắt này. Đây là cái cần bóp lên để nâng cái cổ đầu lên, nâng lên nâng xuống. Còn đây là cái phần tăng hôm trước giới thiệu của bác chị rồi. Đây, mình bật này, đó, mình bật trả về này là nó trùng dây cô khi lại nhá, nó không tăng dây cô lên. Đây, còn bây giờ mình bật cái này lên này, mình đè cái này lên, cái kia nó lên này. Đây, cái dây cô chỉ nó cũng lên các chị, đó, nó lên căng này. Bởi vì bây giờ mình tắt, mình thả xuống này, đè thằng này thả xuống là thằng nó bật quá chị này. Đó, nó nhảy xuống. Mục đích là để cho nó căng dây cô cho nó đỡ trơn. Dùng bằng tay ga thì khi mình chạy bung thì mình chỉ cần để hơi quá ga cm một xí thôi, đừng để ga nhỏ quá thì nó chết máy. Để ga tầm như thế này ngang với cái thằng này là nó nổ là bung đấy rồi. Còn đây là hai bên hai cái chuyển hướng, bóp trợ lực để cho nó quay đầu. Còn cái đây là cái cần khi nào mà mình bung thì mình hạ xuống cái chỗ cái mương này, đó, mình bung mình hạ xuống cái mương đó là mình bung nhé. Còn khi mình nâng lên là nó sẽ không bung nữa. Đấy, thả lên thả xuống, kéo cần bung. Còn cái này thì nó cái bánh của nó bánh khác, nhưng mà em về em đổ lại
Cái bắn này thì để mình nâng lên nâng xuống, khi mình hạ xuống để bung sâu thì mình thả xuống thấp nhé. Đấy, cơ cấu của nó thế thôi. Đây là cần giật của nó. Đấy, cần giật của nó đây. Còn cái đây là mình sẽ xoay đầu, mình gà kéo này lên thì mình xoay ra ngang bên này cũng được, hoặc quay xoay sang bên kia, hoặc là quay cái đầu cái tay cầm này cho nó ra phía đằng trước này, bung ngược trở lại thì mình bung cái gì thì bung nhé. Xăng thì cứ đổ đầy bình nó. Bình quân thì thấy mấy khách họ đưa về bung thì thấy bảo là ví dụ bung một ngày, nguyên một ngày thì có tầm 6-7 lít xăng thì nó có anh chị đổ vào. Còn nhớt thì đổ riêng nhé, nhớt thì đã châm riêng, còn đây chỉ có xăng không thôi. Cái này ở ngoài đây thì một số cỏ mình mới dọn, với lại có một số gốc cây gòn này nhớ bác chị, nó sẽ chạm vào cái cần bung này thì nó sẽ khó bung nhé. Thì ngày hôm qua thì cũng có một căn kia ăn về bung, mà bung gốc cà có đồ nặng nữa, nó bẻ gãy hết, kể cả càng tay cầm dàn sới bung rớt luôn, tan bẩn sơ bốc cái dàn bung luôn các anh chị. Bây giờ em sẽ giật máy và tiến hành vào bung nhé. Và ngày hôm nay có thể bung được cả cái vườn trên của ông già với vườn đây nữa, cả cái tơ cái đồ thì cũng nhiều đấy. Nhưng mà trong vườn đây thì nó mắc mấy cái tiêu nó cũng khó. Cái đoạn nào mắc cái tiêu thì thôi mình không bung nữa. Và những đoạn nào không mắc thì mình sẽ bung nhé. Đây mắc mấy cây gòn luôn đó chị. Hôm trước thì đã bỏ trấu ở dưới rồi. Hôm nay đạo trấu là trấu nó sẽ ăn xuống dưới trệ luôn. Cái này là hồi trước kia là có mấy cái gốc cà phê ngoài này, đó cái gốc cà phê đó. Thì những cái bộ rễ nó ăn vô trong đây nó vẫn đang ăn của sầu riêng nhá. Rễ đang tươi không các chị này. Đó, nên là ngạp vô những cái rễ này là bắt đầu là cái máy dần sới kia là nó sẽ bị giật nó nặng máy nhá. Đứt luôn. Đây. Thấy chưa? Chết mấy con giun nữa rồi. Đó.
Đấy, phần buổi sáng em ra nhưng mà ra muộn quá mấy chị.
Nên là tạm thời về nghỉ đã, chiều để ra bung phía còn phía mặt trong kia với phía trên của vườn công giàn nữa. Vì hiện tại sáng nay bung được ra 10 giờ kém các chị, 1 cây, 2 cây, 3 cây, 4 cây, 5 cây, 6, 7 cây, 8 cây, 9 cây, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cây. Một buổi sáng bung được 15 cây các anh chị. Đấy, sau khi bung này sau ít bữa nữa là mình sẽ vuốt lấy cuốc sạc, mình ban là thật sửa bồn luôn các chị. Nó tơi xốp như này rồi, bây giờ mình chỉ cần sửa lại cho nó bằng phẳng theo một cái chiều xuôi nhé. Hiện tại bây giờ cái vườn này cũng đang có xuôi xuôi xuống dưới kia, thì mình cũng phải tạt cái bồn cho nó xuôi xuôi xuống, khi nước nó chảy là nó chảy xuống dưới, rồi đó cho nó trôi, nó không đọng nước lại. Còn như nhiều bồn nó nằm gần của trụ tiêu này thì phải để lại cho nó không thể bung được, đứt rễ tiêu hết quá chị. Bây giờ thì em tạm thời về nghỉ và chiều tiếp tục bung và tiếp tục được chia sẻ với anh chị sau khi bung ở vườn trên như thế nào nhé. Vậy là cũng đã bung xong ở phía trên vườn của nhà ông già trên này luôn các anh chị.
Bây giờ thì tối thì nhìn cái màu đất này, nó hơi đỏ đỏ một xí, cực kỳ tơi xốp rồi nhá. Này, thấy chưa? Đấy. Này thời gian nữa mình sẽ kích rễ cho nó humic cho nó ra rễ mới các anh chị, thì nó sẽ ăn và bám vô cái phần đất xốp tơi xốp này, cộng với mình sẽ bỏ thêm phân nở nữa các anh chị, tăng cường phân nở cho nó, vi sinh tăng phân nở cho nó hấp thụ. Đấy, các bạn chỉ nhìn thấy bung một vòng tròn xoe luôn, xa xa này mới thấy được cái lỗ tán. Thấy chưa? Đấy, cây này em trước được cột tán này. Về tối thì nó quay nó không được rõ lắm các anh chị. Kết thúc một ngày làm việc, quay qua một vòng các anh chị cũng quan sát lại nhé. Đấy, cây này được phục hồi chăm sóc trước xử lý nấm này, bây giờ cũng bắt đầu là có màu xanh lên rồi. Đấy, màu xanh lá này, mới em lượn cho nó một vòng xung quanh luôn để cho nó có cái bồn để mình làm bồn vét bồn cho nó dễ các anh chị. Đây. Đấy, cây nào cũng bung hết rồi, phía trên kia nó. Đấy. Cực kỳ là tơi xốp luôn, mất một ngày trời. Sầu riêng tơ đấy cũng bung luôn. Bung mình bung như thế này mình biết cách bung thì nó khỏe nha các anh chị, nó đỡ mệt. Mình mà dùng lực là nó mệt lắm, nên là khi bung tới là nó vật máy, với lại là nó có cái độ tạt đó, nó đập xuống nó không mạnh được, không sâu được, và đồng thời là nó kéo mình đi, nó mệt. Còn khi mà bung lui thì chỉ cần bóp chuyển hướng là nó đi theo thôi, hoặc là mình tì tay nhẹ là nó đi theo mình, là do cái gầu của nó chọc xuống nó móc, chọc xuống nó móc, chọc xuống nó móc thì nó kéo luôn. Dùng vừa cái lực kéo nó kéo luôn, mình đỡ phải dùng sức mình kéo cho nó mệt nhá. Mấy trước quá chị mới bắt đầu thuê về chưa biết sử dụng, cái là dùng sức đẩy, Zegoran nó trùng nó là dùng sức đẩy từng nào thì mệt sức, một buổi là đuối. Nhưng mà bây giờ mặt trời nó vẫn chưa lặn các chị, vẫn đã xong rồi. Nếu đi ra sớm thì chắc xong sớm rồi các chị. Một vòng tơi xốp đấy. Đấy. Tầm này thì lại quay trong video nó lại sáng hình hơn này, còn cái tầm mà mới chập choạng thì lại quay lại tối các bạn chị. Đó, nhìn cái màu lá đen thui, tiếng ếch nhái ra kêu rồi. Kết thúc một buổi làm việc của một nông dân Tây Nguyên. Khi đã nghe tiếng ếch nhái kêu là các bạn chị biết là trời đã tối. Hăng vẫn hăng say lao động trên khu vườn của mình, thì mong rằng nó sẽ đền đáp cái công sức của mình, tâm huyết với nó, để cho một vụ mùa tiếp theo được thuận lợi, được suôn sẻ và gặt hái được nhiều thành công trong năm tiếp theo này. Đấy, đèn lá về chiều này nó rủ nhưng mà nó vẫn có cái hiện tượng hơi vàng vàng một xí nhé. Nhất là những cái cây nào mà mới làm trái xong á, là em nghĩ là chắc cái rút kiệt dinh dưỡng ở trong đó rồi. Vừa rồi vẫn tăng cường thêm cái phân 3 số nữa rồi, nhưng mà vẫn chưa kịp ăn kịp sao, hay nó vẫn đang còn sốc cái tinh thần của nó. Sau khi mình đã cắt cành tạo tán cho nó nữa thì nó có một cái màu hơi vàng vàng. Đấy, hơi vàng vàng một xí, nhưng mà thời gian nữa thôi em sẽ làm cho nó xanh trở lại. Bây giờ tán cành là mình đã cắt gọn hết rồi, thì bây giờ chỉ có chăm sóc nó phục hồi để dưỡng những cái gập lá này để cho nó cành to ra, và mình sẽ bước vào quá trình làm bông làm trái tiếp theo. Còn những cái tơ này thì tiếp tục chăm sóc. Đấy, máy ra đây một ngày trời bung cả vườn trên vườn dưới này cũng khá nhiều cây đó các anh chị, cả cái tơ cũng khá nhiều đấy, mà có hơn một cái can xăng đó, cho là một cái can xăng đó là 5 lít, là mua ngoài cây xăng là 100.000 là đầy can đó nha các chị. Mà vẫn sau hút thêm trong xe máy ra một ít nữa
Thì em đoán đoán cái tầm là 120.000 tiền xăng mà bung hết toàn bộ khu vườn này. Đấy. Các bạn chỉ thấy chạy xăng nó vẫn cũng lợi, đâu có tốn xăng mấy đâu các bạn chị. Thôi cũng chia sẻ cho các bạn chị cùng quan sát lại và kết thúc một buổi làm việc của một nông dân Tây Nguyên tới đây nhá. Và chia sẻ với các bạn chị về cái dàn sới bung này. Các bạn chị nào ở gần có nhu cầu thì thuê về để bung sới cho sầu riêng nhá. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tay na wien TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han fuk than kong.